Anh tôi cướp mất bạn gái của tôi, nhưng người yêu cũ của anh ấy lại thích tôi. Lên xe, đi đâu? Khóe miệng Ngọc Trinh cong lên. Ngọc Trinh cười khẽ và nói với tôi, ngươi sợ ta ăn thịt ngươi sao? Tôi xinh đẹp và giàu có rất nhiều người theo đuổi. Tôi chẳng thèm để ý đến anh như thế này đâu. Tôi lưỡng lự một lúc, tôi đi qua hỏi cô ấy hôm nay tại sao gọi tôi qua. Chuyện cũ giữa cô và anh tôi, tại sao lôi tôi vào đó, khiến anh ấy nghĩ là do tôi phản bội anh ấy. Anh trai tôi đã chơi đùa với tình cảm của Ngọc Trinh và đã bị Ngọc Trinh làm tổn thương một cánh tay. Tôi cũng đã ở đó. Anh ấy nghĩ tôi đã tiết lộ hành tung của anh ta cho Ngọc Trinh. Cái miệng ở trên mặt anh ấy, ai có thể kiểm soát được điều anh ta nói. Hơn nữa, anh còn quan tâm đến những gì loại người đó nói sao? Thực ra tôi không quan tâm anh ta nói gì, mà tôi quan tâm đến suy nghĩ của Kim Liên về tôi. Tôi trả thẻ này lại cho cô. Để trả thù anh trai, Ngọc Trinh sai người đốt nhà tôi. Tôi lấy thẻ cô ta bồi thường nhà cháy, ném nó vào xe của cô ấy. Có chuyện gì xảy ra với anh vậy? Chỉ vì lời nói của Lâm Sung, anh lại không muốn nhận 20 vạn này. Đây không phải là tiền để mua chuộc anh. Đây là tiền bồi thường cho việc anh muốn sửa nhà. Cô là quý nữ họ Ngô. Tôi không dám làm phiền cô. Sợ lấy tiền của cô, tôi không còn mạng mà tiêu. Ngọc Trinh là cảnh vàng lá ngọc. Chúng ta không đến từ cùng một thế giới. Tôi không muốn liên quan gì đến cô ta. Nói xong tôi quay người bỏ đi. Trên đường về nhà, tôi nghĩ về cuộc sống tương lai của mình. Tôi đã sống đạm bạc trong 4 năm qua. Tôi cũng đã tiết kiệm được một ít tiền. Tôi định tìm việc gì đó để làm, cải tạo lại nhà sau khi có thu nhập ổn định. Vì vậy kiếm tiền đã trở thành mục tiêu lớn nhất của tôi. Tôi đi nhiều nơi kiếm việc, đều bị từ chối vì không có trình độ học vấn. Tôi buồn bã quay về và tình cờ gặp bạn thời thơ ấu Hà Cường. Này, đây không phải Võ Tòng sao? Đã không gặp bạn trong nhiều năm. Ồ Mập ơi, đã nhiều năm rồi đấy. Bây giờ bạn béo hơn. Hà Cường mập từ nhỏ, thế nên chúng tôi cứ gọi Cường béo. Thế nào, Võ Tòng, ra ngoài kiếm được nhiều tiền rồi chứ? Cũng được chút, không phải là nhiều tiền lắm. Bạn làm nghề gì? Này đừng nhắc đến nó. Tôi đã học được một số kỹ thuật nướng tại một nhà hàng thịt nướng. Học có nghĩa là học, nhưng tôi không có vốn để kinh doanh. Giờ tôi rảnh, sau khi hai người trao đổi vài lời, quyết định trò chuyện vui vẻ bên ly rượu tại quán thịt nướng gần đó. Trong lúc trò chuyện, tôi biết được từ chủ quán nướng, anh dự định chuyển nhượng gian hàng này vì chuyện gia đình. Quán này đang kinh doanh tốt. Lúc đó tôi và thằng béo đã nảy sinh ý tưởng. Tôi có tiền và anh ấy có kỹ năng. Hai đứa khởi nghiệp, tôi 7 phần thằng béo 3 phần. Sau khi ký hợp đồng, chúng tôi đã cải tạo cửa hàng, chính thức khai trương sau 10 ngày. Ngày đó việc kinh doanh khá tốt, có hơn chục bàn khách. Béo và tôi rất bận. Sau đó, mẹ con dì Vương cũng đến giúp. Chúng tôi mới thấy dễ thở hơn. Sau khi hết khách, tôi định nghỉ ngơi. Chiếc xe quen đậu bên đường. Mọi người bước ra khỏi xe là anh trai tôi Lâm Sung và Kim Liên. Kim Liên, bây giờ em tin lời anh nói chưa? Nếu không có số tiền Ngọc Trinh đưa cho, làm sao cậu ta có tiền để mở cửa hàng này? Lâm Sung đứng ở ven đường, lạnh lùng nhìn tôi. Võ Tòng, đó không phải là anh Sung và chị Liên sao? Thằng béo kéo kéo áo tôi, nhắc tôi nhìn sang bên đường. Đừng để ý họ khi đang làm. Võ Tòng, tới đây. Anh có chuyện muốn nói với cậu. Tôi do dự một lúc trước khi bước tới và hỏi anh ấy có chuyện gì. Nhà bị cháy rồi ở lại cũng vô dụng. Có người muốn mua ngay. Anh dự định bán căn nhà. Nghe thấy vậy tôi tức giận không kìm được. Tôi kiên quyết không đồng ý với việc bán nhà. Đây là kỷ vật cha mẹ để lại không thể bán với giá nào. Lâm Sung cau mày. Anh ấy không ngờ tôi lại phản đối anh ấy. Ngôi nhà bị đốt cháy như thế, ở lại có ích gì? Tôi là anh cả, tôi có tiếng nói cuối cùng về vấn đề này. Cậu có đồng ý hay không cũng vậy thôi. Họ đưa cho tôi 400.000, sau này mỗi người 200.000. Dù em đã làm nhiều chuyện sai trái, em làm việc bất nhân, nhưng anh không bất nghĩa. Anh sẽ trả đủ tiền cho em. Tôi không thể chịu nổi khi nghe điều này và cười lớn ngay tại chỗ. Nhà bị cháy, anh có hiểu rõ nguyên nhân không hả? Đồ đạc của hai anh em đều do bố mẹ để lại. Tôi cũng có một phần. Trước khi tôi đồng ý, không ai có thể mua căn nhà đó được. Lâm Sung đỏ mặt, không ngờ Kim Liên bên cạnh cũng hùa theo mà không biết đúng sai. Ngôi nhà đã bị thiêu rụi, ở đó thực sự chẳng có ích gì. Im đi, cô chỉ là bạn gái của anh ấy, chưa tính là vợ hờ của anh ta. Chưa đến lượt cô lên tiếng. Đó là lần đầu tiên tôi giận Kim Liên. Kim Liên giận đến mặt trắng bệch không nói nên lời. Lâm Sung thấy tôi quyết tâm, suy nghĩ một hồi, lại nghĩ ra mưu kế khác. Mỗi chúng ta có một nửa ngôi nhà, tôi bán một nửa của mình. Như vậy có được không? Cậu còn có ý kiến gì không? Lâm Sung, anh đã tốt nghiệp đại học, cần bán nhà để lấy tiền xài sao? Hơn nữa, cô ấy không phải là bạn gái anh sao? Gia đình cô ấy cũng không thiếu tiền đâu. Anh giỏi trò này lắm mà. Vậy từ giờ ăn bám đi được rồi. Dù sao thì cũng có người mù quáng, rất dễ bị lừa. Cậu nghĩ ai là người mù? Kim Liên rất tức giận. Cô ấy không ngờ tôi đã thay đổi. Võ Tòng, câm miệng đi. Tôi theo đuổi Kim Liên vì tôi thích cô ấy, không thể muốn tài sản của gia đình cô ấy. Tôi sẽ dựa vào khả năng của mình để mang lại hạnh phúc cho cô ấy. Thay vì ăn bám, cậu nghĩ tôi như cậu, phản bội anh trai mình để có tiền mở nhà hàng thịt nướng này. Tôi là người có lương tâm. Dì Vương và Bèo thấy chúng tôi cãi nhau, nên vội vàng đến làm trung gian. Lâm Sung, chuyện nhà sau này bàn lại cũng chưa muộn. Hôm nay, Võ Tòng khai trương tiệm. Đáng lý mọi người phải đến ủng hộ chứ. Tên Mập cũng ra sức thuyết phục hắn làm hòa. Anh Lâm Sung, chị Kim Liên, hôm nay em đãi hai người. Nhân tiện, anh cũng có thể thử tay nghề của em. Hãy bình luận về những gì cần cải thiện.
Dì Vương mở miệng, Lâm Xung cũng phải nể mặt. Cộng với lời mời nồng nhiệt của béo, cuối cùng, Lâm Xung và Kim Liên vẫn ở lại. Một lúc sau, một bàn khách khác đã đến. Nhóm người nhìn không đàng hoàng. Khi dì Vương phục vụ đồ ăn cho họ, một tên đầu chọc cố tình chế giễu bà ấy. Dì Vương liền tranh cãi với hắn. Không ngờ có người đập bàn đập ghế. Tôi đã nói rất nhiều điều tốt đẹp, họ vẫn không chịu bỏ cuộc. Kim Liên, đi nhanh thôi, không thì liên lụy đến chúng ta. Anh Xung, từ bé chúng ta quen biết nhau mà. Để dì Vương đi như vậy không ổn đâu. Bản chất hèn nhát của Lâm Xung lại bị vạch trần. Chỉ vì Kim Liên nói nên không rời đi. Kim Liên, nhỏ giọng lại, đừng để họ nghe thấy. Họ có vẻ là dân xã hội đen đấy. Chuyện này chúng ta không can thiệp được. Cậu ta làm kinh doanh mà không cho họ tiền bảo kê. Cậu ấy thực sự nghĩ rằng nhà hàng thịt nướng rất dễ điều hành. Mọi người trong ba giáo chín phái đều có thể gặp phải. Nói tóm lại, muốn vững chân vẫn phải quen cả đen lẫn trắng. Đập đi càng tốt. Cuối cùng tiền mở hàng cũng là tiền bất chính. Đây là của báo của cậu ấy. Kim Liên ngước nhìn tôi, ánh mắt có phần phức tạp. Nhưng, đừng nói những gì nữa Kim Liên. Có phải em quên tay anh bị thương như thế nào rồi hay sao? Nếu cậu ta không phản bội chúng ta cũng sẽ không rơi vào tay Ngọc Trinh. Em cũng sẽ không bị, kể cả nếu điều đó xảy ra là do anh. Nhưng hắn không thể làm hại chúng ta chỉ vì tiền. Tôi nghe Lâm Xung nói điều này, ánh mắt Kim Liên đột nhiên thay đổi, quay lại và đi về phía bãi đậu xe. Không ai ngờ rằng vào thời điểm này, hơn chục chiếc xe hơi sang trọng đỗ bên đường. Người trong chiếc xe đắt nhất đã xuống xe, đầy hào quang. Người phụ nữ là Ngọc Trinh. Ngọc Trinh nhìn quầy thịt nướng hỗn loạn, vẻ mặt cô lập tức trở nên khó chịu. Chuyện gì đã xảy ra với Võ Tòng? Ai đã đập vỡ cái này? Ngọc Trinh quay đầu lại và nhìn Lâm Xung và Kim Liên. Lâm Xung thấy rén, vội vàng giải thích. Không phải tôi, là họ à. Hử, thách anh cũng không dám. Ngô Khiêm hừ lạnh một tiếng, đi về phía người hỏi, đập vỡ bao nhiêu đồ rồi? Người thường nhìn thấy khí phách của Ngọc Trinh, đến với một dàn siêu xe như vậy sẽ không dám hò hé. Cô gái này, tôi khuyên cô tốt nhất đừng xen vào chuyện này. Chúng tôi là đại lý xe cũ ở Minh Thành. Chủ cửa hàng của chúng tôi là Trương Lục Vĩ, cô chắc cũng biết chứ. Không ai ngờ rằng, khi người đầu chọc vừa nói xong, Ngọc Trinh đã vung tay tát một cái.